Trái đất và bầu khí quyển trái đất mất 4,5 tỷ năm để hình thành, tạo môi trường thuận lợi cho con người và động thực vật khác phát triển được như ngày hôm nay. Nhưng chỉ trong 100 năm qua, xu thế nóng lên của trái đất ngày càng thể hiện rõ nét, gây quan ngại lớn trong giới nghiên cứu khí hậu trên toàn cầu. Trong tương lai, nhiệt độ trái đất sẽ tăng lên hơn nữa và để lại hậu quả vô cùng to lớn. Con người trong tương lai sẽ chịu sự tác động tiêu cực và vô cùng khắc nghiệt do biến đổi khí hậu mang lại. Vậy, nguyên nhân trái đất nóng lên là do đâu? Câu trả lời chính là do hiệu ứng nhà kính gây lên. Để hiểu được nguyên nhân và hậu quả do hiệu ứng nhà kính gây ra cho trái đất, trước hết chúng ta cần tìm hiểu hiệu ứng nhà kính là gì, nó diễn ra như thế nào. Năm 1824, khái niệm đầu tiên về hiệu ứng nhà kính được nêu lên bởi nhà khoa học người Pháp Joseph Fourier. Trong quá trình trồng cây để tăng năng suất cây trồng, người ta trồng cây trong nhà kính kín. Dưới ánh nắng mặt trời chiếu vào, nhờ hiệu ứng của nhà kính, làm nhiệt độ bên trong nhà được làm bằng kính tăng lên. Nhờ nhà kính giữ nhiệt ấm hơn môi trường bên ngoài, cây cối đâm chồi ra hoa kết trái nhanh hơn so với cây trồng ở ngoài tự nhiên. Đối với hiệu ứng nhà kính bên ngoài bầu khí quyển trái đất cũng tương tự. Các tia bức xạ sóng ngắn của mặt trời xuyên qua bầu khí quyển đến mặt đất và được phản xạ trở lại thành các bức xạ nhiệt sóng dài. Một số phân tử trong bầu khí quyển, trong đó có dioxide carbon và hơi nước, có thể hấp thụ những bức xạ nhiệt này và thông qua đó giữ hơi ấm lại cho bầu khí quyển. Hàm lượng hiện nay của khí CO2 trong bầu khí quyển khoảng 0,036%, đã đủ để giữ nhiệt độ trung bình trên trái đất khoảng 30 độ C. Nếu không có hiệu ứng nhà kính tự nhiên này, nhiệt độ trái đất của chúng ta sẽ chỉ vào khoảng âm 15 độ C. Để rõ hơn điều này, chúng ta có thể hiểu như sau. Nhiệt độ trung bình của bề mặt trái đất được quyết định bởi cân bằng giữa năng lượng mặt trời chiếu xuống trái đất và lượng bức xạ nhiệt của mặt đất phản xạ vào vũ trụ. Bức xạ nhiệt của mặt trời là bức xạ qua bước sóng ngắn, nên dễ dàng xuyên qua tầng ozone và lớp khí CO2 để đi tới mặt đất. Ngược lại, bức xạ nhiệt từ trái đất phản xạ vào vũ trụ là bức xạ có bước sóng dài, không có khả năng xuyên qua lớp khí CO2 dày, bị CO2 và hơi nước trong bầu khí quyển hấp thụ. Như vậy, lượng nhiệt bị giữ lại này làm cho nhiệt độ bầu khí quyển bao quanh trái đất tăng lên. Lớp khí CO2 có tác dụng như một lớp kính giữ nhiệt lượng tỏa ngược vào vũ trụ của trái đất trên quy mô toàn cầu. Bên cạnh CO2 còn một số khí khác, cũng được gọi chung là khí nhà kính như NO, metan, CFC. Ở thời kỳ đầu của lịch sử trái đất, điều kiện tạo ra sự sống chỉ có thể xuất hiện khi thành phần của CO2 trong bầu khí quyển nguyên thủy cao hơn, cân bằng lại lượng bức xạ của mặt trời, khi đó yếu hơn đến 25% so với hiện nay. Trong khi cường độ tia bức xạ mặt trời ngày càng tăng lên, cây cối trên trái đất nhiều, thông qua sự quang hợp, lấy đi một phần khí CO2 trong không khí, tạo lên các điều kiện khí hậu tương đối ổn định. Nhưng khoảng 100 năm trở lại đây, con người tác động mạnh đến điều kiện tự nhiên và sự cân bằng giữa hiệu ứng nhà kính tự nhiên và tia bức xạ của mặt trời. Sự thay đổi nồng độ của các khí nhà kính trong vòng 100 năm lại đây đã làm nhiệt độ của trái đất tăng lên 2 độ C. Các nguyên nhân khiến cho trái đất nóng lên bao gồm hai nguyên nhân chính, đó là nguyên nhân tự nhiên và nguyên nhân nhân tạo. Trái đất nóng lên là do việc phát thải lượng lớn khí gây hiệu ứng nhà kính như hơi nước, khí CO2, khí NO, khí CFC và khí metan vượt quá mức cho phép của ngưỡng giới hạn nhất định từ Bắc Cực và các vùng đất ẩm ướt. Khí nhà kính có khả năng hấp thụ các bức xạ có bước sóng dài của tia hồng ngoại do ánh nắng mặt trời phản xạ từ bề mặt trái đất, sau đó phân tán nhiệt lại cho trái đất do không thoát ra khỏi bầu khí quyển mà bị giữ lại ở tầng đối lưu, gây giữ nhiệt, tạo thành hiệu ứng nhà kính. Hiện tượng núi lửa phun trào với khối lượng hàng tấn tro bụi và khí nhà kính tạo thành cũng chính là một trong những nguyên nhân làm cho khí hậu nóng lên toàn cầu. Khi nhiệt độ trung bình của trái đất nóng lên sẽ làm cho lượng băng ở Bắc Cực và Nam Cực tan ra. Khi lượng băng tan sẽ làm lộ lớp CO2 vĩnh cửu
Lớp băng này sẽ tham gia vào quá trình tuần hoàn CO2 trên trái đất. Nên khi cây xanh trên trái đất ngày càng ít đi, không có khả năng để điều hòa lượng khí CO2, vì lượng khí CO2 lúc này đã quá tải, vượt quá mức giới hạn tự nhiên của trái đất. Khi đó, khí hậu trên trái đất sẽ ngày càng nóng lên. Sự gia tăng lớn của hoạt động năng lượng mặt trời gây ra các chu kỳ gia nhiệt ngắn hạn. Mặt trời của chúng ta ngày càng lớn hơn, và do đó nó cũng tạo ra nhiều bức xạ mặt trời hơn trong quá trình hoạt động tổng hợp hạt nhân của nó. Chúng ta biết rằng các tia mặt trời có hại bị lệch hướng nhờ vào tầng ozone và từ trường của trái đất. Tuy nhiên, khi tầng ozone của trái đất bị tổn thương, chúng sẽ có phần gây ra biến đổi khí hậu, vì một lượng bức xạ này vẫn còn trong khí quyển và được lưu giữ dưới dạng nhiệt, và làm gia tăng nhiệt độ trung bình của hành tinh. Sự gia tăng hơi nước của khí quyển khiến nhiệt độ trung bình tăng theo thời gian và góp phần làm cho chính nó nóng lên. Hơi nước là một loại khí nhà kính có khả năng giữ nhiệt một cách tự nhiên. Nó góp phần vào hiệu ứng nhà kính, và chính nhờ hơi nước mà chúng ta có thể tồn tại trong nhiệt độ dễ chịu này để hình thành sự sống. Lượng hơi nước trong khí quyển càng lớn thì khả năng giữ nhiệt càng lớn. Nguyên nhân nhân tạo. Nhân tạo đó chính là nguyên nhân do con người gây ra, do tác động trong hoạt động sản xuất và sinh hoạt của con người lên môi trường tự nhiên. Hoạt động nông nghiệp, chăn nuôi phát thải lượng lớn khí metan, khí N2O và khí CO2 từ việc chăn nuôi, trồng trọt, canh tác đất nông nghiệp, và hoạt động đốt phế phẩm trong sản xuất nông nghiệp. Theo quy luật tự nhiên, khí CO2 thải ra từ các hoạt động hàng ngày sẽ được cây xanh quang hợp để cung cấp lượng oxy cần thiết cho con người. Tuy nhiên, nạn chặt phá đã làm giảm lượng lớn cây xanh trên trái đất. Lượng cây xanh đã bị tàn phá, dẫn đến hậu quả không thể phân giải hết lượng khí CO2 trong môi trường, khiến cho trái đất ngày càng nóng lên rõ rệt. Do sự phát triển nhanh chóng của khoa học công nghệ cùng sự phát triển công nghiệp hóa nền kinh tế, nên nhiều nhà máy xả thải khí trực tiếp khí thải vào môi trường. Cùng với đó là số lượng phương tiện giao thông tăng nhanh, xe máy, xe đạp, ô tô cũng đã thải ra một lượng lớn khí CO2. Hiện tại, trái đất nóng lên chủ yếu là do con người tạo ra thông qua các hoạt động đốt cháy nhiên liệu hóa thạch, dầu, khí đốt, than đá cùng các loại khí thải khác, gây nên lượng nhiệt bị giữ lại ở bầu khí quyển trái đất. Hậu quả của việc trái đất tiếp tục nóng lên, các hiện tượng hiệu ứng nhà kính tăng lên rõ rệt trong thời gian gần đây đã làm thủng tầng ozone. Tầng ozone trải lên bề mặt hành tinh vô cùng mỏng manh, nhưng lại có vai trò đặc biệt quan trọng đối với sự sống trên trái đất. Những nơi bị thủng hoặc mất đi tầng ozone thì nơi đó đất đai sẽ sa mạc hóa, không còn tác dụng cân bằng hệ sinh thái như hiện tại, giảm nhiệt độ ban ngày, tăng nhiệt độ ban đêm, thành ra ban ngày nóng và ban đêm lạnh. Diện tích rừng bị tàn phá ngày càng rộng, nên tia nắng mặt trời chiếu xuống trái đất không có tầng lá xanh của cây chặn lại. Khi chiếu xuống mặt đất, hình thành những vùng đất khô cằn, nóng như hoang mạc. Mùa mưa không có rừng để giữ nước nên gây ra lũ lụt, còn mùa khô thì xảy ra hạn hán. Các đợt nắng nóng kéo dài khiến đất đai khô cằn, gây ra tình trạng khan hiếm nước, cháy rừng lan rộng, mất kiểm soát, bão bụi và lũ quét. Ở nhiều nơi trên trái đất, việc thiếu nước sạch dẫn đến bệnh dịch nghiêm trọng. Trái lại, mưa lớn khiến sông hồ tràn nước, lũ lụt, phá hủy nhà cửa, làm nguồn nước bị ô nhiễm, rác thải tràn lan và không khí ô nhiễm. Đồng thời, điều kiện nóng ẩm cũng tạo thuận lợi cho dịch bệnh lây lan qua nước và thức ăn phát triển, cũng như các côn trùng truyền nhiễm bệnh. Biến đổi khí hậu là mối đe dọa sức khỏe toàn cầu lớn nhất thế kỷ 21 và tác động mạnh mẽ nhất tới trẻ em và người cao tuổi, các cộng đồng nghèo đói, dân tộc thiểu số. Với số ngày nóng tăng lên ở những khu vực trước đây chưa xảy ra điều này, sẽ dẫn tới hậu quả nghiêm trọng, xuất hiện những bệnh nguy hiểm như đột quỵ, say nắng, ảnh hưởng tới tim mạch. Nhiệt độ tăng cao cũng khiến tình trạng ô nhiễm không khí trầm trọng hơn. Do tầng ozone mặt đất gồm khí thải từ xe cộ, nhà máy phản ứng với ánh nắng mặt trời, gây ra nhiệt độ tăng lên. Tầng ozone mặt đất là nhân tố chính gây sương mù quang hóa, và nhiệt độ càng tăng thì lớp sương mù càng dày. Không khí ô nhiễm khiến tỷ lệ nhập viện và tử vong ở bệnh nhân hen suyễn tăng lên, làm tình trạng người bị bệnh tim hay phổi trầm trọng hơn. Mặt đất và đại dương trải qua những biến đổi nhanh chóng và mạnh mẽ. Các loài động vật, thực vật sẽ biến mất nếu không kịp thích nghi. Nhiều loài động vật trên cạn và dưới nước đã di chuyển tới các vùng mát hơn hoặc lên độ cao lớn hơn để thoát khỏi tình trạng nóng lên trên toàn cầu. Chúng thay đổi hành vi theo mùa và quy luật di cư. Tuy nhiên, nhiều loài vẫn phải đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng. Một nghiên cứu năm 2015 cho thấy các loài có xương sống như chim, cá, động vật có vú
bò sát, lưỡng cư đang biến mất với tốc độ nhanh hơn 114 lần so với thông thường. Đó là hiện tượng có liên hệ mật thiết với biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường và phá rừng. Tại các vùng cực đặc biệt nhạy cảm với hiện tượng nóng lên toàn cầu, nhiệt độ trung bình ở Bắc Cực tăng nhanh gấp đôi so với các vùng khác và băng cũng đang tan nhanh. Điều này không chỉ ảnh hưởng nặng nề tới con người và hệ động thực vật khu vực mà còn khiến mực nước biển dâng cao. Dự kiến đến năm 2100, nước biển dâng lên khoảng 30 đến 130 cm, đe dọa hệ san hô và các khu vực thấp của thế giới. Bên cạnh đó, nước biển cũng có độ axit cao hơn, phần lớn là do hấp thụ khí thải. Nếu nồng độ này tiếp tục tăng lên, hệ sinh vật dưới biển sẽ đối mặt với nguy cơ tuyệt chủng lớn hơn, nhất là các loài có vỏ hoặc xương thân mềm như cua và san hô. Nước biển dâng cao gây xâm nhập mặn các vùng đất trồng trọt tại các vùng đồng bằng ven biển, gây ảnh hưởng đến an ninh lương thực toàn cầu. Nước biển dâng cao trong tương lai sẽ gây ngập lụt xảy ra nhiều hơn và nhấn chìm các vùng đất thấp khắp nơi trên thế giới. Các quốc đảo và những thành phố lớn như New York, Los Angeles, Mumbai, Sydney, Rio de Janeiro sẽ chìm dưới nước. Như vậy, biến đổi khí hậu khiến tương lai loài người trở nên mong manh. Điều đáng sợ nhất là đã quá muộn để quay trở lại như trước đây, trong khi hàng ngày chúng ta vẫn thải vào trong không trung lượng khí thải khổng lồ. Dù có ngừng mọi hoạt động tạo ra CO2, con người cũng sẽ vẫn phải đối mặt với hậu quả nghiêm trọng. Tuy nhiên, nếu ngay từ bây giờ con người tích cực giảm lượng khí thải toàn cầu, thì hậu quả của biến đổi khí hậu tác động đến cuộc sống của các sinh vật trên trái đất sẽ nhẹ hơn. Sự nóng lên toàn cầu chủ yếu là do tác động của con người, có ảnh hưởng vô cùng lớn đến đời sống và sức khỏe của con người. Nhận thức đúng đắn trong vấn đề bảo vệ môi trường để sớm hành động bảo vệ ngôi nhà chung luôn xanh. Biện pháp giảm thiểu tác động của hiệu ứng nhà kính. Ngăn chặn nạn phá rừng, tích cực trồng cây và chăm sóc rừng là yếu tố không thể thiếu trong cuộc chiến chống lại biến đổi khí hậu. Trồng nhiều cây xanh, nhất là các loại cây hấp thụ nhiều khí CO2 trong quá trình quang hợp, nhằm làm giảm lượng khí CO2 trong bầu khí quyển, từ đó làm giảm hiệu ứng nhà kính khí quyển. Sử dụng hiệu quả và tiết kiệm năng lượng như điện, xăng dầu, than củi cùng các tài nguyên như nước ngọt, tài nguyên sinh học, khoáng sản trong sản xuất và sinh hoạt sẽ góp phần hạn chế hiệu ứng nhà kính. Tiết kiệm điện và giảm sự nóng lên toàn cầu bằng cách tắt đèn khi ra khỏi phòng, và hãy nhớ tắt TV và máy tính của bạn khi bạn không sử dụng chúng. Tắt nước cho đến khi bạn thực sự cần nó để rửa. Bạn sẽ làm giảm hóa đơn tiền điện nước và giúp bảo tồn một nguồn tài nguyên quan trọng. Một phần điện năng được sản xuất từ việc đốt các nhiên liệu hóa thạch, sinh ra một lượng lớn khí CO2. Hãy sử dụng ánh sáng tự nhiên, dùng bóng đèn tiết kiệm điện, tắt hết các thiết bị điện khi ra khỏi phòng. Hạn chế sử dụng nhiên liệu hóa thạch và tìm kiếm các nguồn năng lượng thay thế. Nhiên liệu hóa thạch, than đá, dầu mỏ là nguồn gây hiệu ứng nhà kính rất lớn. Con người đã và đang tìm kiếm các nguồn năng lượng thay thế thân thiện môi trường như năng lượng gió, năng lượng mặt trời, thủy triều, địa nhiệt. Cải tiến, tăng cường hệ thống bảo ôn, xây dựng các loại nhà thân thiện môi trường sẽ tiết kiệm được nhiều nhiên liệu và giảm phát thải khí nhà kính. Ngoài ra, đường xá cũng cần được đầu tư thỏa đáng để giảm nhiên liệu tiêu thụ cho xe cộ, giảm phát thải khí nhà kính vào môi trường. Sử dụng các phương tiện giao thông công cộng, đi lại bằng xe đạp và các phương tiện thân thiện môi trường, vừa bảo vệ được túi tiền lại vừa bảo vệ được môi trường. Ít xe cá nhân có nghĩa là lượng khí thải ít hơn. Việc sử dụng các phương tiện giao thông công cộng cũng góp phần đáng kể việc giảm khí thải các khí gây hiệu ứng nhà kính trong khí quyển. Khi bạn lái xe, để đảm bảo xe của bạn chạy một cách hiệu quả, hãy giữ lốp luôn căng. Như vậy có thể cải thiện hơn 3% năng lượng xăng của bạn, không chỉ giúp bạn tiết kiệm ngân sách mà còn giúp giảm 20 kg CO2 trong khí quyển. Tái sử dụng và tái chế góp phần giảm thiểu chất thải bằng cách chọn lọc các sản phẩm tái sử dụng thay vì dùng một lần. Mua sản phẩm với bao bì tối thiểu sẽ giúp giảm chất thải. Bạn có thể tái chế giấy, nhựa, báo, thủy tinh và các lon nhôm bất cứ lúc nào. Bằng cách tái chế một nửa số rác thải sinh hoạt của bạn, bạn có thể giảm 1,2 tấn khí CO2 mỗi năm. Các doanh nghiệp, các cơ sở sản xuất phải triển khai và áp dụng mô hình công nghệ sản xuất sạch hơn vào trong cả vòng đời của quy trình sản xuất, từ lúc lựa chọn nguyên liệu đầu vào đến khi tiêu thụ và sử dụng sản phẩm. Nghiên cứu và áp dụng các thành tựu sản phẩm khoa học thích ứng với biến đổi khí hậu vào thực tế, tuyên truyền và nâng cao ý thức về hiệu ứng nhà kính, phổ biến thông tin, nâng cao nhận thức về biến đổi khí hậu cho các cộng đồng dễ bị tổn thương, tiết kiệm giấy, in giấy ở cả hai mặt, sử dụng giấy cũ để làm giấy nháp, tái chế bao ni lông, vỏ chai nhựa sẽ giúp bảo vệ môi trường và giảm khí CO2 trong quá trình sản xuất. Chúng ta hãy hành động ngay từ bây giờ để bảo vệ tương lai.